take a little gap here, then expand your kids toes out, and just take it here. But if you feel that it's sleeping, so you can do direct from the mat. And here, swing, deep thigh, and just take it down, thumb, straight. Okay. And one chin cuff, or you can take here, block like this, and little gap feet. Okay, then first come here like this, hip bow lane, tutu, then deep thigh as much as possible, then try to move slowly. See, but don't take a knee like this, knee here, and move. 8 blocks you can take like this, or you can take 4 block. Then you have to do basic, but try to move soon. Here, tie soon here, then hit wow, lean up and stay here. Then thasa, try to just unmove, try to press down, stretch. Then again hit wow, relax, and change to the other side. Gập. Push your hip down. Anh Tuấn thả lỏng vùng mông ra, xuống đi, nhìn lên, thế, xuống đi, thả mà lỏng vùng mông ra, thả lỏng mông ra, không siết mông, xuống đi. Stay there. Tay thả một tí nữa anh Tuấn ạ. Tay là Press down. Em nhìn nó lên mình lên phát đúng. Be careful with your shoulder. Hai tay mua một cái, tí xíu, không phải hai tay ấy. Bằng vai, tay bằng vai. Đấy, rồi. Đẹp mà, bằng tay vai đều khỏe nhá. Take your hip down. Để chị đổ xuống. Chân chạm vào nhau đi, chân phệ lên chung vào nhau. Ngón chân đẩy lên trần, ngón chân đẩy lên trần, đúng rồi. Đấy. Sarah, you try one more time. You also. Slowly. Be careful with your shoulder. Okay. Anh Tuấn đẩy vai ra đi. Push your hip down. Xuống một tí nữa anh Tuấn. Look on the mat one time. Anh Tuấn đẩy vai ra ngoài thì đấy, anh Tuấn cũng đẹp đấy. Look on the mat. Nhìn xuống thẳng anh Tuấn. Anh Tuấn kỳ phết đấy. Anh Tuấn ơi, nhìn xuống thẳng nó sẽ đỡ hơn. nhìn thế nào? Sao bảo nhìn trên? Không phải. Anh đẩy vai em theo người đau nhưng mà em mỏi. Em chọn đau thì là bởi vì em phải sát anh ngược lên tí nữa. Em vẫn mỏi hai cái bắp tay của em không mỏi gì nữa nhưng mà thích nhặt cái tay này mở mà. Sướng nhỉ. Chứ còn mình không bị đau lưng, không bị đau bác thì cũng không